ví dụ nữa của booking của hãng tàu Hyundai. Thì đối với hãng tàu Hyundai thì lại có một điểm đặc biệt, đấy là đa phần là những cái hãng tàu mà có tuyến hàng đi Mỹ thì thông thường thì sẽ là đi trực tiếp những tuyến đi Mỹ. Thế bởi vậy cho nên là cái mục cảng truyền tải thì thông thường là hãng tàu sẽ bỏ trống, và lúc này là mục cảng đích cũng chính là cảng truyền tải luôn, như mọi người có thể thấy ở trên màn hình, đấy là cảng Los Angeles. Và có thêm một điểm nữa là đối với lại những cái booking đi Mỹ này ấy, thì nó thông thường là sẽ có thêm một mục nữa, đấy là mục block code. Thì ở tại mục block code này thì vào ngày 21 tháng 11 vừa rồi, HICT cũng đã có cập nhật thêm một trường dữ liệu nữa ở trên mục khai báo về đăng ký gia công hàng cho cảng. Như mọi người có thể thấy, trước đây thì nó sẽ chỉ có mục đó là mục cảng truyền tải. Ví dụ ở đây mọi người có thể thấy là cảng truyền tải, em nói ví dụ là Long Beach. Nhưng mà sau khi mà cập nhật xong thì sẽ thêm có một mục nữa, đấy là mục block code ở bên cạnh. Thì đối với những cái booking mà nó có mục block code như cái hãng tàu, như booking của hãng tàu Hyundai vừa rồi, thì mọi người có thể khai báo thêm cái mục, lưu ý là khai báo thêm giúp em là cái phần mục block code ở ngay bên cạnh. Thì tất cả những cái block code này đã được bên HICT là thống kê và đã được ghi một cách rất là đầy đủ đối với từng service một ạ.